chỉ có 70 k thôi nha các bạn. Mình có cái ý định đó là mình sẽ chế nó thành cái cây bô nha các bạn. Đó, xem thử cây nó nổi như thế nào nha. Cái này mà nổi vô với cây bô thì nó hơi dài quá. Đây, cái này cho một số luôn. Rồi ok, mình sẽ thử xem. Chủ yếu là mình test thử cái nó có dày hay không thôi. Nó hơi cày tí nè, xíu mình sẽ sơn lại.
tiếp theo là mình sẽ lắp cái thôi. Thì bây giờ là trời cũng đã gần tối rồi, cho nên là mình chỉ lắp bô mình test thử cho các bạn xem thôi nha. Và ai cảm thấy là cái video này hay á, thì nhớ like và share giúp mình một lần nha các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau nha. Bye bye, chào tạm biệt các bạn nha.